Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ 2 công thức bánh bò. Một công thức bánh bò của người Mã Lai mà mình thường thấy trong những tiệm điểm sắm. Công thức bánh bò thứ hai là kiểu bánh bò xốp, nhưng mà với cách pha bột này thì bánh bò vừa có độ xốp và có độ dai, rất là dễ làm và Diễm thấy ăn cũng ngon lắm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò Mã Lai trước với Diễm nha. Đầu tiên mình có 80ml sữa và sữa này mình nên để ở nhiệt độ phòng cho nó hết lạnh nha. Tiếp theo mình có 3 gram men nở không cần kích hoạt. Vì công thức này có lượng đường nhiều, vì vậy Diễm dùng men nở ngọt, còn nếu mà mình không có men nở ngọt thì mình cứ sử dụng men nâu bình thường thì mình cho 4 gram ha. Mình khuấy men cho nó vừa tan trong sữa là được. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khô. Diễm có 100 gram bột bánh hay là bột mì số 8. Diễm dùng hiệu này của Thái Lan. Để cho bánh nó thơm và cái màu nó cũng đẹp hơn đó, mình có thêm 20 gram bột sư tử hay là bột custard nha. Còn nếu mà mình không có đó thì mình thay bằng 10 gram tinh bột bắp và 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Diễm cho vào đây 60 gram đường cát, mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan. Rồi bây giờ mình dùng cái phới lòng đó, mình trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Mình có thêm ở đây là 2 cái trứng gà. Trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là 62 gram. Rồi mình lấy cái phần men với sữa hồi nãy mình khuấy đó, mình cho vào chung luôn. Dùng phới lòng, bây giờ mình trộn cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều. Mình cứ trộn theo một chiều thôi. Đầu tiên mình thấy bột nó hơi đặc và có cái giống như là nó hơi vón cục lại, nhưng mà không sao hết. Mình cứ trộn, khi mà mình thấy bột nó đã thấm đều thì cái hỗn hợp này bắt đầu nó loãng ra. Mình trộn cho tới khi mình thấy nó mịn là được ha. Thời gian thì cũng nhanh lắm, chừng 2 phút à. Sau khi trộn xong, bây giờ mình lấy màng bột thực phẩm đó, mình đậy kín lại và mình ủ cho bột nó nở gấp đôi. Cũng tùy nhiệt độ nhà mình á. Nhiệt độ nhà Diễm là 25 độ C thì Diễm ủ 90 phút á, Diễm thấy bột nó nở đạt. Để Diễm mở ra cho mình xem, cái này là ủ chính xác 90 phút luôn đó. Đó, mình thấy nó đã nở cao như vậy. Và bột mình đắt á, nó nhiều bọt khí lắm nha. Để bột ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị bơ để mình cho vào trong bột. Lượng bơ mình cần là 25 gram và Diễm dùng bơ có muối ha. Bây giờ mình cho bơ này vào trong lò vi sóng để mình làm cho bơ nó tan. Nếu mà mình không có lò vi sóng á, mình cho bơ vào trong nồi mình làm tan cũng được. Cho vào lò vi sóng á, thì cái lò của Diễm 750W, Diễm bật đầu tiên là 25 giây. Sau đó Diễm lấy ra Diễm lắc đều, rồi bật thêm 10 giây nữa thì nó sẽ tan như vậy. Mình cho bơ vào trong cái hỗn hợp bột luôn. Rồi mình dùng cái cây quết bột đó, mình nhẹ nhàng, mình trộn cho bơ nó đều. Mình dùng phương pháp fold ha, hoặc là mình trộn theo một chiều cũng được nữa, nhưng mà mình trộn nhanh ha. Khi mà mình thấy bơ nó đều hết là được. Thì lúc này mình thấy cái bột nó không còn bọt khí nhiều, nhưng mà không sao hết. Và bánh này thường mình hấp trong cái khuôn hình vuông hoặc là khuôn hình chữ nhật. Diễm có cái khuôn này, nó có kích thước là 12 x 18 cm. Và mình chuẩn bị sẵn một cái tờ giấy nướng bánh đó, mình lót vào trong để tí xíu nữa khi mà bánh chín rồi mình lấy ra được dễ dàng. Rồi mình cho hết bột vào trong khuôn và mình mang đi hấp liền luôn ha. Lúc này thì mình nên chuẩn bị sẵn một cái nồi nước sôi đó. Mình cho bột vào là mình mang mình đi hấp liền. Bánh bò này thì Diễm thấy làm rất là dễ. Và cái bánh này vừa hấp xong thì mình ăn liền nó ngon. Đó, nước sôi mình cho lên sửng mình hấp và mình giữ lửa trung bình ha. Mình hấp trong vòng 30 phút là bánh chín với cái kích thước khuôn như vậy. Hoặc là sau 30 phút mình mở ra, mình dùng cái cây tăm đó, mình xiên vào, thấy cái cây tăm khô ráo là bánh chín. Bánh hấp chín thì mình cứ lấy ra liền, mình không cần phải để bánh trong lò hay sợ bánh xẹp gì đâu nha. Bánh này mình sẽ ăn nóng tại vì như vậy nó mềm xốp và rất là thơm luôn. Công thức bánh này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Anh còn đưa cho Diễm thêm một công thức nữa là ở những tiệm điểm sắm làm
thì công thức đó phức tạp hơn. Vì vậy Diễm sẽ làm một video nữa để Diễm chia sẻ sau. Cái công thức này á, thì mình làm tại nhà mình ăn và mình hấp xong là mình ăn liền ha. Khi ăn á, thì mình cắt bánh ra thành từng cái miếng như vậy. Và như Diễm có nói, bánh này mình sẽ ăn nóng hoặc là khi bánh nó còn ấm ha. Khi mà mình để nguội muốn ngon thì mình phải hấp cái bánh lại. Để Diễm cầm lên cho mình xem. Bánh rất là mềm xốp á, và thơm lắm. Khi ăn á, thì nó sẽ có cái độ dai và độ xốp giống như mình hơi nghẹn ở cổ chút xíu nha. Và dưới cái lượng đường này thì Diễm thấy rất là vừa ăn, không quá ngọt cũng không bị lạc. Bây giờ mình đi làm cái bánh bò thứ hai là bánh bò kiểu của người Hoa. Mình đi chuẩn bị cái phần nước đường trước. Diễm có ở đây là 100g đường nâu. Để cho cái bánh cái màu nó nâu đẹp á, thì mình nên chọn cái màu đường đậm. Diễm còn cái loại này nên Diễm dùng thì Diễm thấy cái màu nó chưa có đậm lắm. Mình nên chọn cái loại đường đen luôn đó. Rồi mình đong vào đây 400ml nước nóng hay là nước sôi đều được. Mình khuấy cho đường nó tan. Sau đó mình sẽ để cho cái hỗn hợp nước đường này nó nguội, hoặc là chỉ còn ấm tay ha. Rồi mình mới đi trộn bột. Bột cho công thức này đó thì mình cũng cần bột mì 200g. Diễm dùng bột bánh ha, hay là bột mì số 8. Tiếp theo mình có 200g bột năng. Bột năng thì Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Bột năng sẽ giúp cho bánh nó có cái độ dai và để nguội nó vẫn mềm, không hề bị khô cứng. Men nở thì mình cần 4g và Diễm cũng dùng men nở ngọt. Rồi mình dùng phối lòng đó, mình trộn cho men nè, bột năng và bột mì nó đều với nhau. Rồi sau đó mình đi kiểm tra cái nước đường hồi nãy mình khuấy đó. Mình sờ thử, mình thấy nó nguội hoặc là chỉ ấm tay thôi thì mình mới cho vào bột được nha. Tại vì nếu mà nó nóng á, thì nó sẽ làm chết men. Mình cho vào và mình dùng cái phối lòng đó mình khuấy cho đều. Thì cũng như công thức bánh bò Mã Lai đó, đầu tiên nó sẽ hơi đặc và nó vón cục. Nhưng mà mình khuấy, mình thấy cái bột bắt đầu nó mịn và nó loãng ra như vậy. Là đạt ha. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy kín lại và mình cũng ủ cho bột nó nở gấp đôi. Thời gian á, thì cũng từ 60 cho tới 90 phút. Diễm á, thì Diễm ủ 90 phút á, thì Diễm thấy bột nó đỡ đạt. Nếu mà có thời gian hơn có thể Diễm sẽ ủ thêm 15 cho tới 20 phút nữa cho bột nó nở xốp hơn. Và trước khi hấp bánh á, thì mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nổi là 4g. Bột nổi thì Diễm dùng cái loại double acting nha, hiệu này. Và mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình dùng cây quết bột đó, mình trộn cho bột nổi nó đều, dầu cũng vậy nữa. Mình trộn đều á, không sao hết, mình đừng có lo là cái bọt khí ở trong bột nó vỡ, cứ trộn cho đều thôi. Tại khi mà mình hấp á, bột nổi sẽ giúp cho cái bánh nó nở thêm. Khuôn để hấp á, thì Diễm dùng khuôn có cái đường kính là 22cm và khuôn silicon nha. Nếu mà mình dùng khuôn nhôm thì mình nên thoa dầu, như vậy khi mà mình lấy bánh ra được dễ dàng hơn. Cho hết bột vào trong khuôn, sau đó mình sẽ khỏ nhẹ để cho những cái bọt khí to đó nó vỡ ra bớt. Rồi mình cũng nấu sẵn một cái nồi nước sôi ha. Nước sôi rồi thì mình cho cái xưởng bánh này lên mình hấp. Dưới lượng bột và cái khuôn có đường kính 22cm này thì Diễm hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 30 phút thì bánh chín. Sau 30 phút á, thì mình mở ra mình kiểm tra nha. Mình lấy cái tăm đó mình xiên vào ngay giữa bánh. Mình thấy không còn cái bột ướt á, là cái bánh nó đã chín. Lúc mình sờ thì có thể cây tăm nó cũng còn hơi dính tay tí xíu nhưng mà không sao hết. Bánh nhắc khỏi bếp rồi thì bây giờ mình để cho bánh nó nguội khoảng 15 cho tới 30 phút á. Như vậy thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn được dễ dàng hơn. Cái này là Diễm đã để nguội được 30 phút nè. Khuôn silicon thì rất là dễ lấy bánh ra ha. Và bánh này mình ăn ấm ấm hay là mình ăn nguội Diễm thấy đều ngon. Khi cắt á, thì mình dùng cái dao lớn và mình ấn. Chứ mình đừng có giống như mình khứa cái bánh thì cái này nó hơi bị dính dao, hơi khó cắt ra. Đó, mình cứ ấn xuống như vậy. Bánh này khi nguội á, thì Diễm thấy nó vẫn mềm. Và mình ăn á, chắc Diễm là người miền Nam nên Diễm thấy mình ăn với nước cốt dừa sẽ rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với 2 món bánh bò này.
Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.